từng được mệnh danh là công xưởng của thế giới. Trung Quốc trong suốt hơn 2 thập kỷ qua là trung tâm sản xuất toàn cầu, từ điện thoại thông minh, TV, máy tính, cho đến quần áo, giày dép, đồ chơi. Có hàng tỷ sản phẩm trên khắp thế giới đều gắn dòng chữ Made in China, các khu công nghiệp rộng hàng chục hecta, tiếng máy móc rền vang suốt 24 giờ mỗi ngày. Những dây chuyền sản xuất không bao giờ nghỉ, từng chiếc điện thoại, tủ lạnh, quần áo đều được lắp ráp tại đây rồi xuất đi khắp thế giới. Container nối đuôi nhau như một đàn kiến khổng lồ, bốc hàng từ nhà máy ra cảng. Công nhân làm việc 3K, luôn tay luôn chân, ánh đèn trong xưởng chưa bao giờ tắt. Trung Quốc lúc đó là công xưởng của hành tinh, nhưng hôm nay mọi thứ đang đảo chiều. Máy móc im lặng, những dây chuyền sản xuất từng hoạt động không ngơi nghỉ, giờ phủ bụi. Công nhân không phải đang làm việc mà là xếp hàng để nhận thông báo tạm nghỉ. Tại cảng Ninh Ba, một trong những điểm trung chuyển hàng hóa lớn nhất thế giới, container không còn là dấu hiệu của vận chuyển mà là chứng tích của đình trệ. Chúng nằm chồng chất, không người nhận, không người gửi. Vậy, điều gì đang thực sự xảy ra với nền kinh tế Trung Quốc? Đây không chỉ là một cuộc khủng hoảng ngắn hạn mà là dấu hiệu của một cuộc chuyển mình đau đớn khi công xưởng thế giới đang chao đảo giữa trận cuồng phong mang tên chiến tranh thương mại. Không cần tiếng súng, không cần quân đội. Nhưng hàng loạt doanh nghiệp Trung Quốc đang chết dần chết mòn bởi một loại vũ khí, thuế quan. Cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung bắt đầu từ năm 2018, tưởng như chỉ là một màn đấu khẩu giữa hai siêu cường. Nhưng thực chất đó là một cuộc tấn công toàn diện vào trái tim kinh tế của Trung Quốc, xuất khẩu. Thế nhưng, nếu cho rằng chiến tranh thương mại là nguyên nhân duy nhất khiến nền kinh tế Trung Quốc rơi vào vòng xoáy lao dốc thì có lẽ là quá đơn giản, bởi vì gốc rễ thực sự đã âm ỉ từ lâu. Từ năm 2016, nhiều chuyên gia đã cảnh báo về sự phụ thuộc quá mức vào xuất khẩu và dòng vốn đầu tư nước ngoài. Nhưng cỗ máy khổng lồ ấy vẫn lao đi theo quán tính. Thay vì cải tổ để hướng tới tiêu dùng nội địa, Trung Quốc lại cố kéo dài mô hình sản xuất đại trà, xuất khẩu ồ ạt. Nhiều doanh nghiệp nước ngoài rút khỏi Trung Quốc không chỉ vì thuế mà còn vì lo ngại rào cản pháp lý, giám sát dữ liệu và bất ổn chính sách. Ngay cả những gã khổng lồ như Apple, Samsung, Panasonic cũng đã âm thầm chuyển trục sang Ấn Độ, Việt Nam, Mexico, những nơi ít rủi ro và linh hoạt hơn. Vì vậy, khi thương chiến nổ ra, nó chỉ là giọt nước tràn ly cho một loạt khủng hoảng vốn đã tiềm ẩn từ trước. Đỉnh điểm là năm 2024, Mỹ bất ngờ áp mức thuế mới lên đến 145% đối với một số mặt hàng quan trọng từ Trung Quốc. Trong đó bao gồm thuế trừng phạt 125% với các sản phẩm điện tử, linh kiện, đồ gia dụng, cộng thêm 20% thuế đặc biệt liên quan đến chất fentanyl mà Mỹ cáo buộc có nguồn gốc từ Trung Quốc. Một doanh nghiệp sản xuất bảng mạch ở Thâm Quyến chia sẻ, chúng tôi đã ký hợp đồng với đối tác Mỹ chuẩn bị xong lô hàng thì họ hủy đơn. Với mức thuế này, họ chuyển sang Việt Nam và Ấn Độ. Xuất khẩu lao dốc, đơn hàng biến mất, nhà máy rơi vào cảnh đóng băng. Trung Quốc không ngồi yên, các biện pháp trả đũa được tung ra, hạn chế phim Hollywood, siết các công ty Mỹ tại Trung Quốc và tuyên bố cứng rắn từ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao. Chúng tôi sẽ chiến đấu đến cùng vì công lý và quyền lợi kinh tế quốc gia. Tuy nhiên, thực tế nội địa lại bắt đầu rung chuyển. Khi Mỹ đánh thuế, các công ty Mỹ chuyển đơn hàng sang các nước khác. Còn Trung Quốc thì mất đi thị trường lớn nhất. Các nhà máy từng lệ thuộc gần như hoàn toàn vào xuất khẩu, giờ đây bị đẩy vào tình thế tự xoay sở. Tại Quảng Đông, trung tâm sản xuất của Trung Quốc, hàng loạt công ty nhỏ và vừa bắt đầu đóng cửa. Một công ty sản xuất đèn LED chia sẻ, chúng tôi còn tồn kho đủ sản phẩm cho 6 tháng, nhưng đơn hàng mới không có, khách cũ thì trì hoãn. Cơn bão thương mại không mang theo tiếng nổ, nhưng hậu quả lại như sóng ngầm cuốn sạch cả hệ thống. Hãy tưởng tượng, một nhà máy khổng lồ, nơi hàng trăm công nhân từng làm việc suốt ngày đêm, nay im lặng đến rợn người. Tại một khu công nghiệp ở Thâm Quyến, từng được mệnh danh là thung lũng silicon của Trung Quốc, nhiều dây chuyền sản xuất đã dừng lại vô thời hạn. Không phải vì thiếu nguyên liệu, mà là vì thiếu khách hàng. Anh Lưu quản lý một nhà máy sản xuất thiết bị âm thanh ngán ngẩm. Chúng tôi từng xuất đi hơn 80% sản phẩm sang Mỹ, nhưng từ khi họ đánh thuế, đơn hàng tụt dốc không phanh. Hàng nghìn công nhân rơi vào cảnh nghỉ không lương, xếp hàng chờ lệnh, sống lay lắt trong ký túc xá với hy vọng mong manh rằng tuần sau có thể sẽ có đơn mới. Nhưng tuần sau lại giống hệt tuần trước. Một nữ công nhân 24 tuổi chia sẻ trong nước mắt, tôi mới vào làm được 2 tháng, giờ bị yêu cầu nghỉ tạm. Họ bảo cố gắng đợi. Nhưng đợi đến bao giờ? Tại cảng Ningba, Chusan, một trong những cảng container lớn nhất thế giới, phóng viên đã ghi lại cảnh tượng chưa từng có.
Những dãy container rỗng chất cao như núi, kéo dài hàng cây số. Từng ngày, từng giờ, hàng hóa không được vận chuyển. Xe tải không có hàng để giao. Ước tính hơn 20.000 tài xế container đang thất nghiệp tạm thời. Nhiều người buộc phải chuyển sang làm tài xế công nghệ, hoặc thậm chí về quê làm ruộng. Một chuyên gia logistics mô tả chuỗi cung ứng như một cơ thể sống. Khi dòng máu, tức là hàng hóa không lưu thông, thì toàn bộ cơ thể sẽ tê liệt. Cảnh tượng container chất đống như một vạn lý trường thành bằng kim loại, giờ đây không còn là niềm tự hào, mà là nỗi ám ảnh của một nền kinh tế đang chậm lại rõ rệt. Tại Quảng Châu, trung tâm dệt may hàng đầu Trung Quốc, một video lan truyền trên mạng xã hội đã khiến dân tình rúng động. Một chủ nhà máy bật livestream quay lại cảnh công nhân tháo dỡ máy móc, hàng tồn chất đống, thậm chí có người đang khóc trong lúc thu dọn đồ đạc. Người chủ nghẹn ngào. Đây là lần đầu tiên trong 20 năm tôi buộc phải dừng nhà máy, không ai đặt hàng nữa, không ai mua nữa. Không chỉ xuất khẩu bị đình trệ, thị trường nội địa vốn được kỳ vọng là phao cứu sinh cũng bão hỏa. Người dân thắt chặt chi tiêu, các nền tảng livestream bán hàng từng làm mưa làm gió, giờ cũng xẹp lép. Một báo cáo nội bộ cho biết, 70% doanh nghiệp vừa và nhỏ trong ngành may mặc tại Quảng Đông ghi nhận mức doanh thu giảm trên 40% so với cùng kỳ năm trước. Khi cánh cửa xuất khẩu bị đóng sầm lại, hàng loạt nhà máy dệt may từ nhỏ đến lớn buộc phải quay về thị trường nội địa. Tưởng như đây là chiếc phao cứu sinh, nhưng thực chất lại là một cuộc dẫm đạp sinh tồn khốc liệt. Bởi vì thị trường Trung Quốc không đủ lớn để chứa hết những người quay đầu. Và ngay cả người tiêu dùng Trung Quốc cũng đang rất ngại móc ví. Giá nhà thì lao dốc, niềm tin tài chính gần như chạm đáy, chứng khoán rớt sàn hàng tuần, việc làm thì bấp bênh chưa từng có. Một công nhân thất nghiệp ở Đông Hoản nói trên mạng, ngày trước tôi đi làm về là mua vài món đồ online để xả stress, giờ thì phải tính từng đồng một. Lúc nào cũng có cảm giác sắp không trụ nổi nữa. Tâm lý tiết kiệm trở thành phản xạ. Các trung tâm thương mại vắng hoe, cửa hàng đồng giá mọc lên như nấm. Livestream bán hàng thì xả kho mỗi ngày. Nhưng càng giảm giá lại càng không ai mua. Các nền tảng từng tạo ra những triệu phú mạng xã hội như Taobao, Pinduoduo, Douyin giờ cũng rơi vào thế bí. Thậm chí những tên tuổi lớn như JD.com đã phải cắt giảm nhân sự, đóng bớt chi nhánh, điều từng bị xem là không tưởng với một nền thương mại điện tử khổng lồ. Không chỉ ngành may mặc, toàn bộ chuỗi sản xuất phụ trợ cũng bắt đầu ngừng thở. Các nhà máy sản xuất nhựa, linh kiện điện tử, phần cứng, thiết bị âm thanh vốn là mắt xích không thể thiếu trong mạng lưới sản xuất Trung Quốc. Giờ đây cũng chung số phận, không đơn hàng, không vận hành. Một công nhân tại Thâm Quyến chia sẻ với báo địa phương, tôi từng làm việc trong nhà máy linh kiện điện tử 5 năm. Giờ thì công ty đóng cửa tạm thời, mọi người đi tìm việc tạm. Tài xế giao hàng, bất cứ việc gì, nhưng ai cũng lo, vì đây không phải là tin đồn, mà là sự thật rồi. Nhiều xưởng nhỏ chỉ còn vài ba nhân viên làm thủ công. Những dây chuyền hàng trăm người nay chỉ còn tiếng quạt máy và ánh đèn mở. Hình ảnh Trung Quốc công xưởng thế giới từng được xây dựng bằng sự phụ thuộc hai chiều giữa Mỹ và Trung Quốc. Nhưng đó là câu chuyện của quá khứ. Năm 2023, Trung Quốc xuất khẩu sang Mỹ hơn 440 tỷ đô la Mỹ hàng hóa, nhưng chỉ nhập về 140 tỷ, chênh lệch quá lớn. Và rồi, mức thuế 145% được Mỹ áp lên nhiều mặt hàng Trung Quốc, chẳng khác nào một lệnh cấm vận trá hình. Nhưng khủng hoảng không dừng lại trong nước. Khi Trung Quốc hắt hơi, cả thế giới đều lo sổ mũi. Vì Trung Quốc là mắt xích đầu tiên trong một chuỗi dây chuyền toàn cầu. Và khi mắt xích này gãy, tất cả những gì phía sau cũng rung chuyển theo. Tại Việt Nam, Indonesia, Thái Lan, các công ty làm dịch vụ phụ trợ cho Trung Quốc cũng chịu liên đới. Một công ty in bao bì ở Bắc Ninh từng xuất khẩu cho đối tác Trung Quốc cho biết họ hủy đơn liên tục vì kho bên kia không còn tiêu thụ được. Dù mình không liên quan trực tiếp đến Mỹ, nhưng vẫn chết theo Trung Quốc. Một công ty logistics có trụ sở ở Singapore chia sẻ, chúng tôi phải cắt 30% tuyến đi Trung Quốc, tàu container chất hàng mà không có nơi đến. Toàn cầu giờ đây đang chứng kiến một tái cấu trúc chuỗi cung ứng quy mô lớn nhất trong thập kỷ. Các tập đoàn Mỹ, Nhật, Hàn rút dần khỏi Trung Quốc, tìm đến Ấn Độ, Mexico, Việt Nam, Malaysia những bến đỗ mới. Điều này không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất mà còn định hình lại bản đồ kinh tế thế giới.
Trước áp lực từ cả trong lẫn ngoài, chính phủ Trung Quốc buộc phải tung ra hàng loạt giải pháp chữa cháy. Thứ nhất là mở rộng thị trường nội địa, thúc đẩy tiêu dùng trong nước bằng cách bơm tiền vào các chương trình khuyến mãi, phát hành phiếu mua hàng, tài trợ các chuỗi bán lẻ địa. Thứ hai là đa dạng hóa đối tác thương mại, hướng đến các thị trường mới như Đông Nam Á, châu Phi và cả châu Âu. Nhưng điều đáng nói là hầu hết các thị trường này không thể thay thế được Mỹ về cả quy mô lẫn sức mua. Để đối phó với các đòn thuế, chiêu vòng tránh cũng được áp dụng. Hàng hóa được xuất khẩu sang nước thứ ba như Việt Nam, Mexico, Thái Lan rồi mới chuyển tiếp sang Mỹ để né thuế. Một số doanh nghiệp thậm chí còn mua giấy chứng nhận xuất xứ giả, một canh bạc nguy hiểm nếu bị phát hiện sẽ bị cấm vận vĩnh viễn. Vấn đề là chiêu thức này không thể kéo dài. Không chỉ vì Mỹ siết chặt điều tra xuất xứ mà còn bởi chi phí trung gian tăng vọt, khiến biên lợi nhuận càng teo tóp. Một chuyên gia kinh tế Trung Quốc từng thẳng thắn nói, Trung Quốc đang vá thuyền thủng giữa biển. Mỗi miếng vá là một giải pháp ngắn hạn, nhưng cơn bão vẫn chưa tan. Bên cạnh kinh tế, tâm lý xã hội cũng bắt đầu xuất hiện những vết nứt. Tại các khu công nghiệp từng nhộn nhịp, câu hỏi vang lên nhiều hơn cả tiếng máy móc. Tuần sau còn đơn hàng không? Tháng sau tôi có còn việc làm không? Nếu thất nghiệp, tôi sẽ đi đâu? Lớp trẻ thì rời bỏ nhà máy, lao vào các công việc tạm thời như giao đồ ăn, bán hàng livestream, chạy xe công nghệ. Lớp trung niên thì hoang mang, không đủ tuổi đổi nghề, không còn đất để bám, kỹ sư quản lý cấp trung cũng rơi vào cảnh thất nghiệp. Sự im lặng lan rộng, niềm tin lung lay và một xã hội từng phát triển dựa trên giấc mơ công xưởng thế giới, giờ đây bắt đầu đặt lại câu hỏi. Chúng ta sẽ đi về đâu nếu tất cả chỉ còn là quá khứ? Chiến tranh thương mại không còn là cuộc chơi chính trị, không còn là những cuộc họp kín, những tuyên bố qua micro hay các dòng tweet dằn mặt, mà giờ đây nó là một cơn địa chấn đời thực. Một cơn địa chấn đang làm rung chuyển tận gốc rễ của nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Khi những dây chuyền im lặng, những container chất đống không người nhận, những khu công nghiệp từng sáng đèn giờ lặng thinh như nghĩa trang. Đó không chỉ là con số thống kê, đó là cảnh tượng của sự sụp đổ. Là lời cảnh báo rằng một nền kinh tế phụ thuộc quá lớn vào xuất khẩu và vào một quốc gia duy nhất sẽ phải trả giá khi cơn sóng ngầm trỗi dậy. Cuộc chiến không tiếng súng nhưng tiếng nổ của nó đang vang vọng khắp nơi, phía sau những khẩu hiệu tái thiết, những tuyên bố vượt khó, là ánh mắt hoang mang của công nhân, là sự mệt mỏi của các chủ doanh nghiệp và là nỗi lo không tên của cả một xã hội. Công xưởng thế giới giờ chỉ còn là cái bóng của chính mình, và câu hỏi còn lại là liệu Trung Quốc có thể hồi sinh? Hay đây là chương mở đầu cho sự chuyển dịch toàn cầu mà không ai có thể ngăn lại?